Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sáng ngày 25 tháng 6, hơn 887.000 thí sinh chính thức bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 với môn thi ngữ văn kéo dài 120 phút. Khác hẳn với vẻ tươi cười, tự tin của sĩ tử, không ít phụ huynh lo lắng cho con cái mình, có mặt từ sáng sớm ở cổng trường để tiếp thêm sức mạnh cho con. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người ta vẫn thường nói rằng nếu ai muốn hiểu lòng cha mẹ thì hãy đến cổng trường những ngày con thi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù bận rộn công việc hoặc tất bật cho cuộc sống cơm áo gạo tiền, đến ngày con cái thi, hầu hết các bậc làm cha mẹ đều muốn bỏ hết mọi việc để đến trường cùng con, tạo tâm lý thoải mái nhất để con chinh chiến sau 12 năm đèn sách. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sáng nay, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 đã chính thức bắt đầu. Theo ghi nhận của PV, ở hầu hết các điểm trường, nhiều bậc phụ huynh đều tỏ ra lo lắng, ánh mắt trông ngóng, thấp thỏm đưa con cái đi thi. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tại thành phố Hồ Chí Minh, theo ghi nhận của PV ở điểm trường Trung học phổ thông Trân Vương, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, nhiều thí sinh được bố mẹ đưa tới từ lúc 6 giờ sáng. Nhiều phụ huynh đã tranh thủ đưa con em của mình đến các điểm trường thật sớm. Nhiều em thí sinh đến trường vẫn không quên ôn lại môn thi. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tự tin trước thời gian làm bài môn ngữ văn, không quên trao những cái ôm tiếp sức từ gia đình. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vừa tới điểm thi, một số thí sinh vội vàng tạm biệt phụ huynh rồi vào trong sớm để tranh thủ ôn lại bài vở. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Rất nhiều em còn chưa kịp ăn sáng, được phụ huynh mua bánh mì cho ăn vội trước cổng trường, không quên dặn dò, ôm hôn tiếp sức cho con hoàn thành tốt bài thi sáng nay. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đứng trước cổng trường cùng các con, dù lo lắng, nhưng để con có tâm lý tốt nhất bước vào phòng thi, các ông bố bà mẹ liên tục dặn dò và còn thể hiện sự quan tâm bằng những cử chỉ yêu thương, những cái ôm và nắm tay với con để truyền động lực. Một số em thí sinh vẫn lo lắng, hồi hộp. Ánh mắt thẫn thờ của một phụ huynh ngoài cổng trường. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trao nhau những cái bắt tay chúc may mắn. Nhiều phụ huynh vẫn nán lại ở cổng trường để đợi con mình thi xong. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhiều em thí sinh vội ăn sáng trước khi vào phòng thi. Bố mẹ đưa con đến trường thi. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Vẻ lo lắng của một người mẹ có con đi thi trong sáng ngày 25 tháng 6. Tại Hà Nội, các thí sinh cũng có mặt sáng sớm trong tâm lý khá thoải mái, ai nấy đều vui vẻ cười đùa trước môn thi ngữ văn. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong khi đó, nhiều bậc phụ huynh sau khi con đã vào phòng thi vẫn cố ở lại trước cổng trường để theo dõi con với tâm trạng đầy lo lắng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dưới đây là những ghi nhận của chúng tôi tại điểm trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi, quận Ba Đình, Hà Nội. Đưa con đến tận cổng trường thi. Một em nữ sinh vừa cầm cuốn tập ngữ văn, vừa tươi cười nói chuyện với bạn. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Con cái lo 1, bố mẹ lo 10 là câu nói thường hay xuất hiện ở các kỳ thi. Hai mẹ con tâm sự trước khi vào phòng thi. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhiều thí sinh tự tin, vui vẻ nói chuyện, cười đùa đến trường thi. Ánh mắt lo lắng, dõi theo con sau khi vào trường của một phụ huynh. Vẻ hồi hộp, nhiều em học sinh cũng tỏ ra khá căng thẳng. Các thí sinh được giám thị gọi vào phòng thi, hoàn tất các thủ tục trước khi làm bài. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giám thị phòng thi đánh số báo danh trên bàn. Tranh thủ ôn lại bài văn trước khi bước vào môn thi. Một thí sinh vội vàng chạy vào phòng thi vì sợ trễ giờ. Năm nay, các sĩ tử sẽ phải hoàn thành 3 bài thi độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ và 2 bài thi tổ hợp gồm khoa học tự nhiên, vật lý, sinh học, khoa học xã hội, lịch sử, địa lý, giáo dục công dân với thí sinh học chương trình giáo dục trung học phổ thông, lịch sử, địa lý với thí sinh học chương trình giáo dục thường xuyên. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel.